Xin chào các bạn. Để lưu được một cái hình ảnh gọi cái text 3D vào trong Google Earth thì sẽ làm như sau. Ở đây thì các bạn có thể thấy là thực ra cái text 3D này đều là các model 3D mà mình đã tạo ra. Thì các model 3D này thì các bạn có thể thấy là khi cái chữ Nam Định này của mình ấy thì nó bị mất cái chữ, cái dấu Y với cái chữ ở dưới Hà Nội này nó đang bị mất nó cái dấu gọi là dấu nặng ấy. Chúng ta sửa như sau. Ra vào property, người ta chọn vào đây Artillery đây, mình chọn với Apple đây, cái dòng cuối cùng mình đẩy nó lên đó thì lập tức cái chữ Nam Định nó sẽ được đẩy lên đó. Khi đấy thì mình sẽ có một cái text nó như thế này. Đây các bạn nhìn thấy cái text 3D không đó, cái text 3D trên Google Earth thì nó hiện thị như thế này. Ở đây tương tự vậy, mình có sửa cái đất ở chỗ Hà Nội lên đi. Ok, mình đẩy tí nó lên đấy, thì khi đấy thì chúng ta sẽ có một cái bức ảnh nó như thế này. Thì mục đích của nó thì đôi khi để tạo ra những cái giao diện hoặc những cái hình nền hoặc những cái video nó ấn tượng về 3D. Thì về hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách tạo một cái text 3D trong Google Earth như thế nào nhé. Thì đầu tiên nếu mà khi các bạn ớt vào, nếu các bạn thấy nó bị lặn ở bên dưới thì các bạn sửa như vừa rồi mình sửa nhé. Đầu tiên chúng ta khởi động C4D lên. Đây, để mình khởi động thì hơi lâu nên mình thế mình tạm dừng vậy. Ok nha mọi người ơi. Ở cái biểu tượng C4D này các bạn bấm vào chữ T cho mình, ấn lì cái chuột trái nhá. Ấn lì cái chuột trái nó mới hiện lên được cái bảng như này. Sau đó các bạn chọn vào text. Còn nếu bình thường không thì các bạn chỉ gõ vào đây thì nó chỉ hiện một cái dạng 2D căn bản thôi. Vì vậy mà chúng ta phải nhớ giúp mình là đây, không mình xóa đi. Các bạn ấn lì chuột trái, sau đó nó hiện ra cái bảng này, các bạn ấn vào phím text này. Đó thì khi đấy các bạn mới có thể vẽ được cái hình ảnh 3D của trên C4D. Thì cái C4D này thì đây, mọi người muốn sửa nội dung của nó thì ở đây ví dụ mình gõ chữ phủ lý đi. Ok, phủ lý. Và mọi người muốn đổi màu sắc cho nó thì vào Âu, chúng ta chọn đến transform và đổi màu sắc cho nó. Đây. Ok. Cái chữ phủ lý này thì khi đấy mọi người sẽ di chuyển nó ra đây, di chuyển bằng các thanh nó như thế này thôi, cũng đơn giản thôi. Thì phủ lý thì khi đấy thì mọi người được cái chữ 3D rồi thì mọi người làm như sau. Mọi người vào file, mọi người xuất export và mọi người nhớ giúp mình là cái Coada này 1.5 nhá mới được nhá. Duy nhất chỉ có một cái Coada 1.5 này thì mới được. Mọi người nhắc vào đây. Mọi người ấn ok. Ok, mọi người ấn ok cho mình. Ở đây thì ở đây mình lưu là phủ lý DAE đi. Ok, mình xem vào lại. Và lúc này vào Google Earth thì mình làm như sau. Mình đây, phủ lý là chỗ nào? Phủ lý nó tầm chỗ này đây. Thì mọi người vào Earth này, vào model, vào đây, mọi người chọn đến cái DAE vừa tạo đó. Khi đấy mọi người sẽ kéo nó ra. Khi đấy mọi người sẽ kéo nó lên như thế này, kéo to nó lên. Đó. Và mình sẽ đổi tên cho nó. Đây chữ phủ lý này. Ok. Và mình sẽ xoay cái đó, mình sẽ xoay cái ảnh này vào và mình sẽ kéo nó ra đây. Ở đây thì đó, ở đây thì bắt đầu nó sẽ như thế này. Đó, mọi người có thể tạo được. Ở đây mọi người lại tiếp tục vào cái sửa cái tọa độ như nãy mình vừa nói đấy thì mới được, bởi vì khi nó bị lỗi chữ như này đấy, mọi người phải ấn nó lên. Đó, phủ lý. Đó, chữ nó sẽ như thế này. Khi đấy thì mình sẽ có một cái bức ảnh như thế này, khá là hay nhá. Còn nếu không bình thường mọi người ấn xuống đây và mọi người có thể thấy được cái chữ P nó đâm vào cái ngọn núi. Đó, chữ P này nó đâm vào ngọn núi thì các bạn có thể tạo ra được một số các giao diện, một số cái sự sáng tạo về video khá là hay ấy, bằng những cái text 3D này. Mình đã bảo có rất nhiều video hay về những cái text 3D này.
Thì buổi hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người về cái tách 3D nó như vậy.